Dương Dương nhanh lên, mau lại đây. Khoan đã Kỳ Kỳ ơi, đây là loại pháo hoa gì tệ vậy? Làm ướt hết đầu tôi rồi, cái này thực sự không thể làm pháo hoa sao? Ném cái này đi, vẫn là của tôi đi. Đây là súng nước pháo hoa tôi mới mua, có ổn không? Đầu tiên chúng ta hút nước, sau đó đẩy như thế này. Thế nào Kỳ Kỳ? Wow, vui quá. Cái này chơi vào buổi tối sẽ rất đẹp. Dương, chúng ta chụp ảnh đi.